Ở đây cảnh suối thật là đẹp. Suối nước cũng trong mắt. Suối chảy ở trong rừng ra rất là đẹp này, nước trong vắt. Ở kia có cái bãi đẹp lắm, cái bãi cắm trại rất là đẹp. Suối chảy rừng ra. Ở đây có người chăn trâu bò này. Nước trong vắt này, nước ở đây sạch. Đây suối từ rừng. Mình chạy xe xuống dưới này luôn. Trâu đồng hai trăm trâu đây đấy.